to tượng gấu bear brick nhưng mà chỉ sử dụng màu xanh lá cây, nhưng mà sẽ là màu xanh lá cây pha với nhiều màu khác nhau. Đầu tiên là mình sẽ làm ướt bức tượng một tí xíu để dễ tô. Đây chính là màu chủ đạo của ngày hôm nay. Tôi sẽ tô cái tai cho em nó màu xanh lá cây, sau đó mình sẽ phối màu xanh lá cây với màu vàng ra được cái màu xanh non như thế này. Tô cái khuôn mặt của bé gấu nha. Đoán xem tiếp theo thì Zen sẽ pha màu xanh với màu gì? Xanh cộng đỏ, rồi cuối cùng ra cái màu gì mà ghê quá vậy nè. Nhìn nó nâu nâu mà tím tím kiểu gì ấy. Rồi pha xanh lá cây với màu cam nhạt ra được cái màu xanh khá là chìm chìm. Rồi lần này là xanh lá cây pha với màu xanh da trời, được cái màu xanh cổ vịt giống như thế này, nhìn cũng khá là bắt mắt. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng màu xanh lá cây pha với một màu thật là tối, đó chính là màu tím. Rồi tôi cho hai cái chân của bé gấu ra được màu xanh mực nè cả nhà. Vì tính tình của tôi rất đơn giản và không ưa sự màu mè, cho nên tôi rắc thêm một ít kim tuyến màu xanh lá cây nữa, mà sao hòa trộn hết tất cả màu xanh lại với nhau để tô cái đế của bé gấu mà không còn thấy sự lấp lánh nào luôn. Tới đây chưa xong đâu, còn bất ngờ ở tập 2. Mọi người nhớ nhấn follow nha.